đã có những lúc mà lương của mình có 4 triệu mấy thì đầu tư bất động sản cũng có thể tính là một khoản đầu tư rủi ro. Những ông phi công ấy là những ông không liều nha. Không làm ơn đừng liều. Nếu mà bạn đang làm phi công thì bạn đừng liều. Chào mừng các bạn quay trở lại với The Money Date. Ngày hôm nay thì mình lại ngồi đây nói chuyện với những vị khách mời của mình về những cái chủ đề xoay quanh tiền bạc cũng như là tài chính cá nhân trong lúc mà đang chơi video game. Vị khách mời ngày hôm nay của mình rất là thú vị, đó là bạn Quang Đạt. Xin chào các khán giả của Vietcetera, rất cảm ơn chị và Vietcetera vì đã mời mình đến nhà chơi game trong một ngày đầu tiên làm việc sau kỳ nghỉ lễ. Hôm nay thì mời Đạt đến đây thì mình sẽ chơi một cái trò gọi là Overcooked. Cái trò này thì là cần hai người tụi mình kết hợp với nhau. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình chọn nhân vật của mình. Rồi thì cái trò này là thế giới đang đến ngày tận thế rồi. Có một con quái vật đang tấn công và tụi mình phải nấu những cái món ăn thật là ngon cho nó ăn. Thì nó sẽ thấy thế giới này tươi đẹp quá và nó sẽ không tiêu diệt thế giới nữa mà nó muốn ăn ngon. Thì không biết ở nhà là Đạt có nấu ăn nhiều không? Đạt thì không nấu ăn nhiều, nhưng mà trong mùa dịch ấy thì buộc lòng là phải nấu ăn. Tức là ngày xưa hồi đi học du học ấy thì phải nấu ăn thôi. Đến mùa dịch thì được phát huy lại những cái mình học từ ngày xưa. Thế bây giờ nếu như trong lúc đang chơi game và bị phân tán mà Đạt phải giới thiệu về bản thân mình trong vòng 30 giây và trong đó bắt buộc có chữ tiền thì Đạt sẽ nói như thế nào? Mình là Đạt, mình 30 tuổi. Mình tiền thì không có quan trọng nhưng mình cũng thích tiền. Và nếu có cơ hội thì mình sẽ luôn tìm mọi cách để kiếm được nhiều tiền hơn để phục vụ những thứ mà mình thích. Từ từ nhá, cái này bây giờ là như nào? Cho vào cái đĩa, lấy cái đĩa ở trước mặt còn lại được đây. Rồi xong rồi mới cho cái salad vô. Xong rồi phải lấy nó đúng không? Rồi cho nó ăn luôn đi. Rồi bây giờ mình sẽ bước sang một cái phần gọi là hỏi nhanh đáp gọn về tiền. Mình bắt đầu với câu hỏi đầu tiên luôn. Tờ tiền 50.000 đồng trước đây có màu gì? Xanh là cây. 3 thứ mà theo Đạt là tiền không phải mua được. Tình yêu, tiền không mua được sức khỏe, và tiền không mua được bạn bè. Đúng không? Đúng. Không đúng không sai ở đây, cái này là lựa chọn của cá nhân. Thế còn chị thì sao? Ví dụ như câu đấy của chị. Sức khỏe, đúng. Trí tuệ và sự hạnh phúc. Nhưng không có tiền thì cũng không hạnh phúc được. Tiền là một cái điều kiện rất cần để hạnh phúc. Bây giờ thì mình vừa mới thua cái phần trước nên mình phải chơi lại. Ok. Và trong lúc mà chơi lại thì mình sẽ hỏi câu tiếp theo, đó là nếu như ngày mai là ngày mà cả thế giới sụp đổ giống như trong cái video game này và đã phải tiêu hết số tiền của mình trong một ngày, thì mình sẽ dùng tiền để làm gì? Chắc chắn là mình sẽ không dùng thời gian của mình đi để nấu cho cái con này ăn nữa. Nhưng mà ok, mình sẽ dùng tiền đấy đi đến một nước mà mình rất là thích, ăn những món mình rất thích, mang tất cả những cái người mà mình yêu quý đi đến những cái chỗ mà mình nghĩ là mình đã luôn mong muốn là sẽ có dịp để đưa họ tới. Ok, du lịch trải nghiệm. Đúng cùng rồi, với người thân gia đình của mình. Rồi, nếu ngày mai mình trúng Vietlott đi, mình trúng được 90 tỷ đi, rồi thì Đạt có đi làm tiếp không? Có chứ. Tại vì thực ra mình đi làm là để thỏa mãn những nhu cầu về thăng tiến, tham vọng, chứ cũng không phải là vì mình đi làm chỉ vì tiền ấy. Nên là dù mình có tháng bao nhiêu tiền đi nữa thì mình cũng sẽ vẫn đi làm. Bây giờ nếu mà không làm công việc hiện tại nữa thì Đạt sẽ làm gì? Không làm phi công nữa, mình sẽ làm gì? Chắc là mình sẽ thử kinh doanh cái gì đấy. Mình sẽ đầu tư lướt sóng hay là đầu tư dài hạn? 30% lướt sóng, 70% dài hạn. Nếu mà đầu tư thì mình sẽ đầu tư chứng khoán hay là bất động sản? 70% bất động sản, 30% chứng khoán. Là lúc nào mình cũng có phân chia đúng không? Chứ không theo một cái nào 100%. Đúng rồi. Sau cái phần hỏi nhanh đáp gọn thì mình sẽ bước vào phần tiếp theo. Phần này thì nhiều người rất là thích, trong đó mình cũng rất là thích. Đó là phần trước khi mình nói về tiền thì mình phải kiếm được tiền đó. Thế bây giờ Đạt có nhớ cái công việc đầu tiên ngày xưa của Đạt làm việc gì không? Công việc đầu tiên là hồi năm 16 tuổi đi viết báo. Thu nhập lúc đó mỗi bài báo được 200.000. Nhưng mà đấy là năm 2006 rồi. 200.000 hồi đấy thì nó phải cả triệu bây giờ nhỉ? Đúng rồi, mà mới có học lớp 10 à. Wow. Nên là hồi đấy thực ra là cũng ok, cũng đủ tiền để bao bạn bè đi ăn pizza này kia, đủ tiền mua laptop. Vậy hiện tại thì cái công việc chính của Đạt là công việc duy nhất hay là Đạt có làm thêm công việc gì khác ngoài phi công bây giờ không? Chính thì vẫn là phi công. Có những cái nguồn thu nhập phụ, ví dụ như là mình
quảng cáo cho các nhãn hàng thì mình đã luôn coi nó là một khoản thu nhập phụ. Nhưng mà cái điều đấy nó thay đổi vào năm 2020 khi mà cái thu nhập chính của mình nó quá là bị ảnh hưởng đi, thì tự nhiên cái công việc phụ ấy đến lúc đấy mình nhận ra là nó rất là ok, nó rất là quan trọng. Và tới lúc đấy thì thu nhập chính công việc phụ thì nó khoảng 50-50. Mọi người thường hay nói là công việc của Đạt, những cái công việc như là phi công ấy thì thu nhập rất cao. Cái điều này nó có đúng không? Đạt thì không thấy là đúng lắm. Phi công thì là một công việc thoải mái, tức là đây là một cái thu nhập tương đối là thoải mái cho mọi người. Nhưng mà vấn đề là bạn cũng sẽ khó để có thể giàu được nếu chỉ làm phi công không á. Cháy rồi. Lấy cái này. Đã làm cái công việc này được bao nhiêu lâu rồi? Tới thời điểm này là 11 năm. Vậy thì so với cái mức thu nhập hiện tại và cái mức thu nhập vào cái ngày đầu tiên mà mình bắt đầu làm việc ấy, thì nó đã tăng lên gấp bao nhiêu lần? Chắc đâu đó khoảng 4 lần. Với 11 năm kinh nghiệm. Khoảng 4 lần. Trước khi mà mình được ra làm nghề thì mình phải mất khá là nhiều tiền học phí đúng không? Bởi vì theo Đạt thì khoảng bao nhiêu lâu sau khi mà mình đi làm thì mình sẽ kiếm lại được cái mức học phí mà ngày xưa mình từng đầu tư vào bản thân? Nó cũng vô cùng lắm, nhưng mà khoảng trung bình đi, chắc khoảng mấy năm? Chắc khoảng 5 năm. Và ngày xưa thì cái số tiền mà mình dùng để trả cho cái học phí đấy thì Đạt có phải đi làm hay là có phải làm những cái việc gì đấy để mình trang trải được cái học phí đó không? Hồi đó thì xin bố mẹ thôi. Tại vì 10.000 đô nói là mình đi làm thêm thôi, chứ còn làm thêm 200.000 một buổi thì 10.000 đô thì bao giờ mới làm đủ. Thì hầu hết mọi người sẽ dùng vốn đầu tư của bố mẹ, và sau đấy thì mình có cơ hội để mình trả lại cho bố mẹ. Thì đấy là cái vốn đầu tư của Đạt. Nhưng mà mình có nói chung là mình có nói chuyện thì với bố mẹ về cái khoản đầu tư này rồi, nó có phải là khoản vay hay là không nói hẳn đấy là một khoản vay. Tuy nhiên thì mình vẫn luôn mình sẽ phải trả ơn bố mẹ bằng một cách nào đấy khi mà mình đi làm. Thì cái điểm mạnh của văn hóa châu Á đấy là mình support, gia đình support lẫn nhau mà. Với Đạt thì Đạt là có học bổng, cho nên nó là một cái khoản đầu tư mà nó khá là thuận lợi vào lúc ban đầu. Nhưng mà giống như là một bạn trẻ mà muốn theo cái nghề nghiệp của Đạt đi, thì đối với cái khoản học phí mà 200.000 đô đấy thì nó có phải là một cái khoản đầu tư rủi ro cao không? Cái nghề phi công ấy nó không chỉ đơn giản là bạn đi học mà bạn cũng cần năng khiếu về việc điều khiển máy móc. Đương nhiên thì tập thì cũng sẽ quen ấy, nhưng mà sẽ có những người mà mất rất là nhiều thời gian để quen, mà đôi khi công việc thì nó không cho phép bạn dùng nhiều thời gian như thế. Nên là đúng, mình đồng ý nó là một cái khoản đầu tư tương đối rủi ro. Thực ra mình nghĩ là với cái nghề của mình thì rất là nhiều người nghĩ là nó là màu hồng ấy, đi học dễ rồi đi ra làm nhàn và lương cao, nhưng mà thực ra thì lương cũng không quá cao. Lương ok, không phải là super giàu, tức là bạn sẽ không giàu được mà bạn cũng vất vả, và cái rủi ro nó cũng cao. Với tư cách là một người đi trước thì Đạt có cái lời khuyên nào cho những cái bạn mà giống như là muốn theo cái nghề phi công, nhưng mà bây giờ các bạn cũng không có chắc là các bạn có nên đầu tư vào hay không, và các bạn có cái năng khiếu hay không, thì làm sao để mình xác định được là cái công việc nó dành cho mình? Đạt nghĩ là bởi vì cái khoản đầu tư nó quá lớn và cái rủi ro của nó cũng cao, nên là nếu như bạn không có sự yêu thích thì tốt nhất là đầu tiên là hãy đừng làm đã. Cái thứ hai là nó cũng có rất là nhiều những cái bài test để thử xem là cái khả năng, ví dụ như là khả năng multitasking như bây giờ mình đang làm cũng là một khả năng cần thiết, và thực ra mình thấy là mình không giỏi lắm. Tóm lại là nó cần phải có một cái sự chuẩn bị nghiêm túc, và có một vài những cái test để mình có thể thử một chút xíu xem cái khả năng của mình như thế nào. Đúng rồi. Rồi khi mà mình đi làm nghề thì cái tuổi đời của nó có lâu không? Tuổi đời thì tới 65 tuổi là yên tâm, là không cái khoảng thời gian thu hồi vốn là có. Nếu như bạn không gặp một cái rắc rối nào đấy mà nó ảnh hưởng tới nghề của bạn. Nhưng mà ví dụ như nếu như mình làm nghề phi công xong rồi giữa chừng mình đổi ý hoặc là mình có một cái biến cố gì đấy mà mình phải làm một công việc khác, thì những cái kỹ năng của cái nghề phi công nó thường là nó sẽ được áp dụng tốt cho một cái ngành nghề nào khác, hay là một cái lĩnh vực kinh doanh nào khác không? Ngày xưa ấy, thì nghề phi công nó rất là liên quan tới technical skill, là cách bạn vận hành máy móc. Nhưng mà bây giờ ấy, thì nó lại rất là nặng về non-technical skill. Ví dụ như là những cái teamwork, communication,
leadership, problem solving đấy, là những cái mà phi công họ được huấn luyện định kỳ để improve những cái non technical skill đấy. Thì mình nghĩ là với một cái sự kết hợp với một cái bằng cấp nào đấy thì họ hoàn toàn có thể làm những cái công việc khác nếu như một ngày họ quyết định là tôi không muốn làm phi công nữa. Thế bây giờ nếu như mà đây là trường hợp của Đạt luôn, nên nếu mà Đạt không làm phi công và Đạt làm kinh doanh thì mình có thể rõ hơn là Đạt có quan tâm đến một cái ngành nghề gì đó nhất định không? Mình nghĩ là cái nghề này nó cũng ảnh hưởng đến mình ấy, tức là mình trong đầu mình luôn ngay lập tức làm những cái risk assessment. Xong rồi nhiều khi mình thấy risk nhiều quá. Đúng rồi, mình sẽ thường là bị chùn. Ví dụ mình rất là thích mở một quán, ví dụ đi là một quán bò nướng chẳng hạn. Xong mình đã luôn nghĩ là những cái thứ có thể fail nó rất là nhiều, nên tự nhiên mình lại không làm nữa. Nếu mà nó phải xảy ra ấy, thì mình nghĩ là mình cũng sẽ làm được thôi. Bây giờ mình có thể nói là mình đang trong cái comfort zone ấy. Mình ngại take risk hơn. Đó, mình có thể đoán được, ví dụ như công việc hiện tại thì cái risk assessment nó rất cần thiết, tại vì cái đó là một cái tiên quyết mà trong cái ngành vận chuyển nữa. Đúng rồi. Nhưng mà khi mà mình làm kinh doanh thì mình có nhiều cái mình phải liều hơn, space hơn cho cái việc risk. Đấy thì đúng là những ông phi công ấy là những ông không liều nha. Không làm ơn đừng liều. Nếu mà bạn đang làm phi công thì bạn đừng liều. Thì mình thấy là cái sự không liều nó rất là rõ ở mình ấy. Mình không thích những cái thứ mà quá rủi ro. Mình vừa mới nói về cái đợt thời gian vừa rồi khi mà cái ngành du lịch cũng như là ngành hàng không bị ảnh hưởng rất là nặng nề. Vậy thì trong cái thời gian đấy thì Đạt có những cái khó khăn về tài chính không, và Đạt đã trải qua những cái khó khăn đấy như thế nào? Đã có những lúc mà lương của mình có 4 triệu mấy một tháng. Là không có chuyến bay luôn đúng không? Đúng rồi. Tức là hồi đấy cái keyword nó là trả lương tối thiểu vùng á. Chưa bao giờ mình nhìn thấy lương của mình từ đấy hết ạ. Cũng rất là may mắn là trước đấy mình có emergency fund. Đúng rồi, emergency fund. Rất là may trong năm 2019, không hiểu sao tự nhiên mình lại nghĩ là chắc là đến lúc mình nên có một cái emergency fund. Vậy cái emergency fund đấy theo Đạt là khoảng bao nhiêu tiền là đủ? Hồi đó mình cũng đã ngồi xuống đấy, mình ngồi xuống mình nghĩ là đây là emergency fund của mình có từng này tiền. Nếu mà sống như bình thường thì mình sẽ sống được 6 tháng. Nhưng mà nếu như mà gọi là survival mode ấy, thì mình sẽ sống được 1 năm cho tới 18 tháng. Là đủ qua mùa dịch rồi, kể cả với không có thu nhập gì hết. Đối với mình thì mình cũng để là một khoảng là 6 tháng là sử dụng thoải mái luôn. Sử dụng thoải mái đấy, là sống như bình thường ấy. Đúng. Thì thật ra khi mà mình để ra như thế mình rất là thoải mái, kể cả khi mình tiết kiệm và mình đầu tư cũng vậy. Mình có một khoản emergency đằng sau lưng ấy, mình biết là kiểu gì thì mình cũng không ảnh hưởng đến cuộc sống của mình. Không chết được. Cho nên mình liều được một tí. Thậm chí mình nghĩ là chắc là mình sẽ liều nếu như mà tới cái lúc đấy mình có cái khoản nghỉ hưu á. Vậy thì đến cái số bao nhiêu thì mình sẽ nghỉ hưu? Thực sự là mình chưa nghĩ đến con số cụ thể, nhưng mình đã nghĩ đến việc là mình bắt đầu phải tính đến chuyện nghỉ hưu rồi. Đa phần mọi người nghĩ đến việc nghỉ hưu hơi muộn. Mọi người không bắt đầu tiết kiệm cho cái khoản nghỉ hưu đấy đủ sớm. Tại vì nghỉ hưu thì bạn phải có độc lập tài chính, bạn phải có nhà, bạn phải có tiền để sửa nhà khi mà bạn phải có bảo hiểm, tất cả những cái thứ đấy nó cần một cái khoản tích lũy tương đối nhiều. Và bạn phải có một cái khoản đầu tư để nó sinh ra thu nhập thụ động trong cái lúc bạn nghỉ hưu. Thì tất cả những cái đấy thì bạn cần phải tích lũy từ những năm 25, 30 tuổi. Mình thì hơi trễ, mình bắt đầu làm cái việc đấy từ năm 30 tuổi. Nhưng mình nghĩ là giá như mà mình có thể làm cái việc đấy từ năm 25 tuổi thì nó tốt hơn. Mình thì mình nghĩ là từ năm 20 tuổi rồi có những cái kế hoạch bắt đầu luôn đấy, thì cái hiệu quả nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Đúng rồi. Tại vì nó là đầu tư mà. Các bạn học đầu tư thì các bạn sẽ thấy là nếu bạn đầu tư càng sớm thì càng tốt. Rồi bây giờ mình nói về công việc rồi, mình nói về kiếm tiền rồi. Vậy bây giờ mình nói về tiêu tiền đi. Với cái tháng lương đầu tiên ngày xưa Đạt tiêu nó vào việc gì, đã có nhớ không? Đạt tiêu nó vào việc đi bar. Tiêu hết luôn? Không, hồi đấy không hết rồi đâu. Đạt còn nhớ cái cảm giác nhận tháng lương đầu tiên ấy. Nó vui không? Nó nhiều quá, nó hơi bị... Hồi đấy mình mới 19 tuổi mà. Trước đây mình kiếm 200.000, bây giờ mình kiếm vài chục triệu. Và cái cảm giác này nó bị theo mình khoảng 1-2 năm ấy. Tức là lúc nào mình cũng cảm giác là mình phải tiêu hết cái đồng tiền này đi, kiểu như thế. Nhưng mà với cái độ tuổi đấy thì chắc chắn là mình sẽ khó để mình nghĩ nhiều về việc đầu tư khi mà mình có một số tiền lớn như vậy. Bây giờ là mình 31 tuổi. Vậy thì cái cách tiêu tiền của mình vào năm nay nó có khác gì nhiều so với cái hồi đó?
khác rất nhiều ạ. Thứ nhất là mình track cái chi tiêu của mình, thì mình sẽ kiểm soát được là tôi đang tiêu tiền vào việc gì, như là budget cho việc shopping nó rất là rõ ràng, budget cho việc đi chơi nó rất là rõ ràng. Và quan trọng hơn là bây giờ thì mình biết tiết kiệm hơn, không phải tiết kiệm chỉ là gọi là để tiền ở đấy, mà tiết kiệm để đầu tư. Và khi mà mình quản lý chi tiêu như thế đó, thì một tháng cái khoản nào mà tốn nhiều tiền nhất? Hiện tại nếu mà nhìn vào cái thống kê chi tiêu ấy, thì những cái khoản chi tiêu thiết yếu thì nó vẫn đang chiếm nhiều nhất, chứng tỏ là cũng không quá tệ. Ví dụ như là tiền thuê nhà, tiền điện nước, các thứ thì đang là cái khoản mà chiếm nhiều cái tỷ trọng nhất. Đấy là dấu hiệu của tuổi trưởng thành đấy chứ. Thì đó, bởi vì bây giờ 30 tuổi rồi mà vẫn còn thấy là đi bar mà chiếm nhiều tiền nhất. Ngày xưa chắc đi bar chiếm nhiều tiền nhất á. Bây giờ thì những thiết yếu thôi. Khi mà nói về tiêu tiền thì chắc là mình sẽ có một cái lần nào đó mà mình tiêu một số tiền rất lớn và mình nghĩ là kiểu như là nó phí. Thì đã có một cái lần như thế không? Và cái kiểu cái lần này nó xảy ra như thế nào? Đạt thì nghĩ là lần này sắp xảy ra. Tại vì mình đang nghĩ đến chuyện mua xe. Vậy theo Đạt thì cái xe đó là tiêu sản hay là tài sản? Mua xe thì đương nhiên là tiêu sản rồi, xe thì không thể nào là tài sản được rồi. Thực ra thì Đạt cũng làm một cái việc, tại vì nó là một cái khoản mua rất là lớn, nên mình cũng ngồi lại mình tính là chi phí khấu hao như thế nào, chi phí bình thường mình đi lại là mình sử dụng Grab và các phương tiện khác thì đã mất bao nhiêu một tháng. Thì cái bài toán nó luôn đưa ra cái đáp án của cái bài toán đấy luôn là hãy sử dụng các loại phương tiện xe công nghệ. Bởi vì nó rất là tiết kiệm cho mình. Nếu bạn mua xe thì nó sẽ tốn gấp đôi hoặc thậm chí là gấp 3 lần. Nhưng mà mình lại hạnh phúc với cái xe của mình, bởi mình sẽ đánh đổi lại đúng không? Nên là mình mới nói là đấy có thể là một trong những quyết định tài chính tệ nhất của mình, nhưng mà mình nghĩ là nó cũng sẽ đem lại một cái niềm vui nào đấy. Và đôi khi thì mình phải đánh đổi sự đã hy sinh mình biết một bài toán sai nhưng mà mình vẫn phải làm. Không, thật ra mình kiếm tiền mà mình tiêu tiền thì đôi khi nó cũng phải làm mình vui một chút, chứ bây giờ mình cứ tập trung vào tiền là làm sao tiền lại ra tiền, làm sao để tiết kiệm nhiều nhất thì thật ra nó cũng buồn chứ, nó cũng nhưng chán. mà bởi vậy thì chắc là bởi vì thế nên mình mới nói là mình không phải là một người quá quan trọng về tiền ấy. Tức là mình thấy là sẽ đến một cái mức mình có đọc một cái là nếu bạn kiếm được một cái mức đến một mức tiền nào đấy ấy, thì dù bạn có kiếm nhiều hơn cũng không làm cho bạn hạnh phúc hơn. Nên là mình nghĩ là cũng chỉ nên kiếm được từng ấy tiền thôi. Vậy thì có một cái thứ gì mà bạn thấy là mua nó rất đắt thế nhưng mà lại thấy nó rất đáng? Mình nghĩ là với con trai thì nên có một bộ vest thật là đắt. Và bạn may khi mà bạn 30 tuổi hoặc là 25 tuổi và bạn làm thế nào đấy để bạn có thể mặc bộ vest đấy suốt đời. Tức là bạn phải giữ cơ thể của mình đủ fit như năm bạn 30 tuổi để bạn có thể luôn luôn mặc bộ vest đấy. Có nhiều ý nghĩa trong đấy. Thứ nhất là mình phải giữ được sức khỏe của mình. Thứ hai là mình cũng để ý đến cái bề ngoài của một người đàn ông, có một cái bộ vest tốt. Nếu mà một cái chung cư và một cái biệt thự đều rất là đẹp và có cùng một tầm giá thì Đạt sẽ chọn cái nào? Mình rất thích ở chung cư ấy. Nhưng mà hiện tại ở thị trường Việt Nam bây giờ ấy thì mình cảm thấy là chung cư thì nên thuê hơn là mua. Bây giờ mình sẽ bước vào cái phần gọi là đầu tư và tiết kiệm và làm sao để tiền đẻ ra tiền. Thì không biết là Đạt đã để ý đến những cái việc này từ bao lâu rồi, từ bao giờ? Chắc là Đạt khoảng năm 25 tuổi. Thực ra thì công việc của mình tương đối bận ấy. Nên là mình cần chọn một cái kênh đầu tư nào mà mình không phải bỏ quá nhiều thời gian vào nó. Là đầu tư thụ động. Thì hồi đấy thì mình cũng mua chung cư. Mình chọn một cái dự án mà nó có cái tiến độ thanh toán rất là tốt, lãi suất tốt. Mình thấy ok, nó là một cái kênh giữ tiền cho mình rất là hiệu quả. Nên đó, mình bắt đầu năm 25 tuổi và 25 tuổi thì mình mất khoảng 3 năm để mình mua được cái chung cư đầu tiên mình ở. Và sau đấy thì mình cũng có giá hợp lý thì mình cũng bán đi thôi. Trong tương lai thì chắc là mình sẽ nghĩ nhiều hơn tới những cái khoản đầu tư mà nó rủi ro hơn. Có thể là chứng khoán, có thể là tiền ảo, có thể là cái gì đấy. Nhưng mà cái khoản đầu tư rủi ro thì chắc là mình sẽ chỉ dành khoảng 20%, 20-30%. Đặc thù công việc là mình không thích rủi ro mà. Cho nên là bây giờ 30% là nghe cũng hơi cao rồi. Thì bây giờ là 100% là mình chỉ, thứ nhất là thu nhập của mình, thứ hai là mình bỏ vào một cái khoản gọi là dự phòng, và thứ ba là mình mua bất động sản. Đúng rồi.
Thực ra thì có một cái khoản gọi là cũng có thể gọi là tiết kiệm nữa, cũng là một dạng tiết kiệm. Đấy là mình có mua bảo hiểm cho mình. Cứ coi nó là một cái khoản đầu tư sinh lời kém đi, nhưng mà nó đem lại cho mình rất là nhiều những cái lợi ích và khác. cái sự an toàn nữa. Bây giờ bắt đầu có rất là nhiều người trẻ mà bỗng một ngày nhận ra là mình phải cần rất là nhiều tiền để tiêu và để trị bệnh ấy, thì tới lúc đấy cái bảo hiểm nó sẽ là cái thứ mà sẽ phát huy giá trị của nó. Vậy thì có một cái nghịch lý một xíu ở đây là mình có một người bạn, cái bạn đấy xe rất đắt, và lúc đầu bạn ấy mua bảo hiểm cũng rất đắt, tại vì nó dựa trên giá trị xe mà. Nhưng mà sau đấy bạn ấy thấy là mình lái xe cũng tốt rồi, mình chẳng bao giờ mình có một cái gọi là tai nạn hay là va chạm gì hết, là bạn ấy sau 1 năm rồi bạn ấy quyết định không mua bảo hiểm nữa. Vậy thì nếu là Đạt thì Đạt có phải là cái người gọi mình là nghĩ không đâu. Mình thì đó, giống như mình nói là với bảo hiểm thì mình nghĩ là một cái khoản đầu tư coi như là chẳng sinh lời gì, nhưng mà nó cần thiết, nó vẫn cứ nên ở đấy đã. Thôi bây giờ mình quay lại bất động sản tí đi. Có những cái đặc điểm gì của một cái bất động sản mà Đạt thấy là mình cần thiết phải để ý khi mà mình cân nhắc cái việc đầu tư vào đấy không? Mình thì cũng không quá chuyên, nhưng mà cái cần phải cẩn trọng là pháp lý. Tại vì bạn biết như ở thành phố Hồ Chí Minh hiện tại này là rất nhiều những dự án mà cái pháp lý của nó kẹt ở đấy bao nhiêu năm, và nó làm ảnh hưởng đến cái dòng tiền của mọi người rất là nhiều. Nó quy luật thôi, những cái gì mà lời nhiều á thì thường là có rủi ro cao. Thì đầu tư bất động sản cũng có thể tính là một khoản đầu tư rủi ro. Nếu bạn nghĩ là bạn mua một cái miếng đất nào đấy mà pháp lý của nó chưa rõ ràng, và bạn hy vọng là giá trị của nó tăng lên rất là nhiều sau một vài năm, thì bạn nên coi đấy là đầu tư rủi ro, chứ không phải là đầu tư bất động sản thì lúc nào cũng là đầu tư chắc chắn. Đạt lúc nãy có nói là có quan tâm đến những cái đầu tư khác mà nó có rủi ro hơn, ví dụ như là tiền mã hóa này, rồi chứng khoán này. Nếu như mà cái tiếp theo mà Đạt sẽ đầu tư thì Đạt sẽ chọn cái nào? Thực ra thì Đạt chưa đầu tư vào tiền ảo. Thì hiện tại thì mình chưa cảm thấy tự tin là mình có đủ cái sự hiểu biết về nó, nên là chắc mình nghĩ trong vòng 5 năm tới thì nhiều khả năng thì mình vẫn dành phần lớn cái tỷ trọng đầu tư cho bất động sản. Cái này nó là vĩ mô một tí, nhưng mà mình thấy cũng có thể nên nói chuyện cân nhắc một tí là ở thị trường Việt Nam bây giờ có rất nhiều người đầu tư bất động sản, và cái điều mà việc mua đi bán lại một mảnh đất hay là một cái chỗ ở nó sẽ khiến cho cái giá nhà đó nó tăng lên. Trong khi đó thì những cái chỗ ở dành cho những người bình dân, những cái người mà thật sự có nhu cầu, cái giá nó sẽ quá cao. Vậy thì đó là một cái mặt tiêu cực của bất động sản. Vậy thì nếu là một người đầu tư bất động sản thì khi mà đầu tư mình có cân nhắc những việc đấy không? Đạt đồng ý. Cái việc mọi người đổ xô đi đầu tư bất động sản hay là sử dụng đòn bẩy tài chính để đầu tư bất động sản ấy, thì nó làm giá nhà tăng lên rất là nhiều. Chắc là cũng sẽ sớm thôi, Việt Nam cũng sẽ phải tính đến những cái phương án, và mình nghĩ là cũng đã bắt đầu tính rồi, những phương án về thuế tới căn nhà thứ hai. Thì đấy cũng sẽ là lúc mà nhà nước có thể sử dụng cái tiền đấy để đầu tư những cái dự án nhà xã hội. Ví dụ như là những cái đất nước như là Sing chẳng hạn, cái giá nhà đất của họ rất là cao. Tuy nhiên thì cái phần trăm sở hữu nhà của họ cũng lên đến hơn 90%. Tức là cái gì cũng sẽ có giải pháp của nó. Thì cái đấy là một thứ mà mình hoàn toàn ủng hộ nha. Cuối cùng thì cái khẩu vị đầu tư bất động sản của mình cũng là vào những cái thứ mà nó tương đối là chắc chắn ấy. Mình không lướt sóng nhiều. Rồi bây giờ mình năm nay 31 tuổi. Nói chung là mình cũng tiết kiệm đầu tư rồi đi làm kiếm tiền cũng 11 năm rồi đấy. Nếu như mà Đạt có một đứa em trai đi, nó năm nay là Đạt 20 tuổi và mới ra trường, đang tiêu rất là nhiều tiền vào đi chơi, đi club mỗi đêm. Vậy thì là một người anh thì Đạt có cái lời gì muốn kiểu như là nhắn gửi với cái người em đó, hoặc là nói với chính bản thân mình vào những năm đó cũng được nữa, thì Đạt sẽ nói gì? Mình nghĩ là nếu như mà mình có khuyên lại bản thân mình năm 19 tuổi chắc là nó không nghe đâu. Đúng. Cứ phải để cho nó tiêu đã. Nói chung là ai cũng sẽ phải có cái khoảng thời gian đốt tiền đã. Và sau đấy thì họ mới học được cái bài học là tôi cần phải tiết kiệm. Thì đấy, với những bạn trẻ thì sẽ nghĩ là hai bọn mình đang nói chuyện của những ông 30 tuổi. Nhưng nếu mà trong một lúc nào đấy mà các bạn trong những cái cơn chơi nó lắng xuống thì hy vọng là các bạn sẽ nghĩ là chắc là nên nghĩ đến chuyện là tạo một cái quỹ rủi ro nhỏ, hoặc đầu tư một cái gì đấy nhỏ.
dần dần thì tăng cái đấy, nó dần dần nó lên, thu nhập của bạn tăng lên, cái tỷ trọng nó tăng lên. Nhưng mà nên bắt đầu vào một cái gì đấy nhỏ để cho mình có cái thói quen. Mình có thói quen, mình có một cái cảm, hoặc là mình đầu tư xong rồi mình thấy nó hơi lỗ, nó hơi lãi gì đấy thì mình cũng sẽ có cái đà để mình đi. Đúng rồi, nó cái đà đấy, nó phải bắt đầu thì mình có cái đà thì sau này nó sẽ càng ngày càng nhiều. Không cần phải đến mức bao nhiêu. Rất là cảm ơn Đạt ngày hôm nay. Mình đã có những cái trao đổi rất là vui về tiền bạc, và mình cũng hiểu hơn một chút về cái ngành nghề của Đạt là ngành phi công. Rất là cảm ơn các bạn đã xem video đến giờ này, và hy vọng là những cái chia sẻ, những cái đúc kết và những cái câu chuyện của Đạt đã giúp cho các bạn có được những cái đúc kết của riêng mình. Hẹn gặp lại các bạn trong tập Money Day tiếp theo, và bây giờ thì chào tạm biệt mọi người.